Chào các bạn, tôi là Giang. Dựng cầu thang thủ công trong Blender thì dễ ợt. Vậy tại sao phải dùng nốt cho nhức đầu? Đơn giản thôi, hãy coi đây là bài tập nhỏ để làm quen với workflow cắm dây và tư duy tùy biến, làm bệ phóng cho các setup phức tạp sau này. Hôm nay, chúng ta sẽ dựng cầu thang này bằng Geometry Node, chấp nhận nhức đầu một lần nhưng đổi lại một hệ thống tự động xài dài lâu. Luồng dữ liệu của chúng ta đi qua 3 chạm chính. Chạm 1, xương sống, tạo một đường curve line thẳng đứng và băm nhỏ nó ra. Chạm 2, thanh ray dọc. Từ xương sống, ta kéo giãn ra thành một mặt phẳng mesh, bóc tách điểm, lấy đúng phần viền làm hai thanh ray hai bên. Chạm 3, bậc thang. Copy các thanh ngang gắn vào xương sống. Đặc biệt, ta sẽ dùng phép toán để cắt gọt trim curve hai đầu thanh ngang, đảm bảo nó nằm lọt lòng bên trong thanh ray mà không bị đâm thủng ra ngoài. Đầu tiên, tạo một curve line dựng đứng, trục Z cho bằng 2. Sợi dây này đang có 2 điểm. Cắm Resample Curve vào, đổi sang chế độ length bằng 0.1 m, nghĩa là cứ 0.1 m là một điểm. Mỗi điểm này lát nữa sẽ là một bậc thang. Giờ ta làm thanh ngang. Chú ý luồng này, tạo một node value định nghĩa độ rộng cầu thang. Ví dụ 0.3, ta lấy 0.3 nhân với 0.5 và âm 0.5, tức là đẩy sang phải và sang trái là 0.15. Cắm hai tọa độ này vào start và end của một curve line mới. Ta có một thanh ngang luôn căn tâm hoàn hảo. Mang thanh ngang này cấy lên xương sống, dùng instant on point, cắm xương sống curve line vào point. Thanh ngang cắm vào instant, nhìn viewport các bạn sẽ thấy nó giống cái khung xương rết. Cầu thang thì không ai để bậc ở sát mặt đất hoặc sát trần cả. Dùng endpoint selection kết hợp boolean math cộng not để triệt tiêu bậc ở hai đầu mút. Cắm Real-Line Instant để xả khối. Xong bậc thang, dữ liệu rẽ nhánh ở đây để làm thanh ray dọc. Dùng Curve to Mesh, lấy xương sống làm đường dẫn, thanh ngang làm profile. Ta sẽ ép nó tạo ra một mảng mesh nguyên khối phẳng. Giờ bóc nó ra, Mesh to Point, biên lưới thành điểm. Bây giờ, chúng ta sẽ tách điểm với Separate Geometry. Cho ảo thuật đây, lấy index chia dư cho 2, modulo 2, cắm vào selection. Các điểm đánh số chẵn bên trái được giữ lại. Ta nhặt lại được dàn điểm số lẻ ở bên phải. Ép điểm thành đường bằng nốt point to curve. Dùng join geometry gộp lại. Vậy là chúng ta có hai thanh ray dọc chuẩn xác. Về mặt kỹ thuật, chúng ta có một cách đơn giản hơn. Đó là instant ngược đường line dọc vào thanh ngang ban đầu. Nhưng tôi vẫn giới thiệu các bạn cách này để nhấn mạnh việc trong bộ môn GeoNode này, chúng ta đừng bao giờ bị kẹt ở một phương án giải quyết. Bên cạnh đó, có thêm kiến thức cũng không thừa. Nếu các bạn đang loay hoay chưa biết bắt đầu từ đâu với Geometry Node thì tôi có một khóa học online thiết kế riêng để giúp các bạn làm chủ nó một cách bài bản nhất. Tiếp theo, ta đắp khối với Curve to Mesh. Sử dụng một nốt quadrilateral, kích thước như video nhé. Đối với các bậc thang cũng thế, chỉ việc dùng Curve to Mesh để đắp khối lên. Tôi dựng thêm một nút switch để các bạn có thể bấm qua lại giữa bậc thang vuông và bậc thang thép tròn tùy ý. Nhớ bấm Fill Cap để bít lỗ. Tiếp theo, chúng ta gộp cả thanh dọc và thanh ngang với nốt Join Geometry. Các bạn hãy bật ngay chế độ X-Ray, phím tắt Alt-Z, vì thanh ray của chúng ta có độ dày. Nếu để nguyên, thanh ray sẽ đâm xuyên. Làm sao để giải quyết vấn đề này? Ta phải dùng Trim Curve với lựa chọn Length, gọt theo chiều dài để gọt đi hai đầu của nó. Chúng ta đi đến tiết diện của thanh ray dọc. Khai báo độ dày thanh ray này bằng cách kéo ra value hiện tại đang là 0.02. Lấy nó nhân với 0.5 để ra đúng phần nửa. Cắm vào Start, đầu bên trái đã được gọt đi 0.01 m. Với đầu end, ta lấy độ rộng tổng của cầu thang, hiện tại đang là 0.3, trừ đi nửa cái độ dày ban nãy 0.01, tức là
báo cho Blender bit dừng ở mức 0.29m thôi nhé. Cắm vào end, gọn gàng, lọt lòng. Suýt nữa thì quên, cái thanh ray dọc hiện tại nhìn đang cứng quá. Bạn có thể thêm một nốt fillet curve vào tiết diện của nó để bo tròn cạnh. Xong nhé.